Đây cả nhà ơi, đang có mặt tại cầu Long Biên á, chính giữa cái cầu. Thì hiện tại cái cầu này á, rất là nhiều năm tuổi rồi nên người ta đang trùng tu và sửa chữa ha. Nên là cả nhà thấy mỗi lần mà khi mà người dân chạy qua á, là sẽ có những sự rung lắc gì. Sau khi mà tham quan chùa Một Cột ra cả nhà thì ngày mai nên sẽ tiếp nối cái hành trình để mà tham quan tất cả các địa điểm còn lại của lăng Bác Hồ ha. Còn bây giờ ở cả nhà là trưa rồi, chúng ta sẽ bắt đầu đi ăn trưa. Khi mà tới Hà Nội cả nhà không thể nào mà bỏ qua được đó là món bún chả Hà Nội cả nhà ơi. Thì bây giờ cả nhà hãy đi cùng với Ninh nha. Sau khi mà Ninh tìm hiểu tất cả người dân địa phương á thì sẽ có một cái bún chả, nói chung là tùy theo cả nhà đang ở vị trí nào, tại ở đâu cũng ngon hết trơn á đó. Nhưng mà ở trên cái đường khu phố Phùng Hưng là ngon nhất ha. Thì á khi mà cái nhà tới đó tất cả mọi quán đều ngon, cả nhà muốn ăn quán nào thì cả nhà ăn, giá cả thì rất là hợp lý ha. Thì nhưng mà trên tuyến đường đó cả nhà lại gặp được một cảnh sắc vô cùng tuyệt đẹp. Con đường có thể nói là cứ 1 mét là một nàng thơ, đó chính là con đường Phan Đình Phùng nha cả nhà. Thì bây giờ mình sẽ qua Phan Đình Phùng tới Phùng Hưng để mà mình ăn cái món bún chả Hà Nội nha. Nên đang đứng trước nhà thờ Cửa Bắc cả nhà. Wow, đập vào ấn tượng ban đầu của Nên nó một nhà thờ rất là đẹp, nguyên một cái màu vàng ánh luôn, đẹp, kiến trúc rất là đẹp luôn á cả nhà ơi. Và ở ngoài trước nhà thờ có một cái thông rất là đẹp á. Thì chúng ta đang bắt đầu vào mùa Giáng sinh đấy cả nhà. Ở đây Nên nói sơ về con đường này chút xíu nha. Đây là con đường Phan Đình Phùng, mình gọi là con đường của các nàng thơ đi cả nhà. Thì ở đây nếu mà cả nhà có xe máy, cả nhà dừng ở đây thì cả nhà sẽ có 10.000 tiền giữ xe ha. Nhưng mà nếu cả nhà đi sâu xuống dưới bờ hồ dưới kia á, thì cả nhà sẽ tốn 2 đến 30.000 tiền giữ xe. Thì Nên thấy rất là nhiều bạn từ miền Nam ra Hà Nội á thường sẽ chụp hình với các xe hoa á cả nhà. Và có những cái bó hoa như là bó sen là loại gì thì ở đây người ta có rất là nhiều những cái bó chữ cảnh để cho mình thuê chụp á, nên nghĩ là thuê chụp nha. Thì cả nhà chắc sẽ tốn phí ha. Thì nguyên con đường này thật sự rất là đẹp đó nhà ơi, những cây cối rất là đẹp luôn. Thì Nên đang đi có thể nói là cái mùa đẹp nhất luôn rồi, cuối thu đầu đông mà chưa tới đầu đông, nên là cả nhà thấy không, trước mặt của Nên đang quay bây giờ là nguyên một cái ánh mặt trời nó chiếu, nhưng mà cảm giác mình không có nóng ha. Nếu mà cả nhà đi mùa hè của Hà Nội rất nóng, còn mùa này á thì cả nhà đi mát mát xe lạnh rất là thích. Và nếu mà cả nhà đi trễ hơn xíu vô mùa đông rất lạnh nha. Ok, ngửa mặt cường. Ok, khoa cao lên tí nữa nào. Khi mà đi dọc con phố Phan Đình Phùng này cả nhà còn có thể chiêm ngưỡng được Hoàng thành Thăng Long nữa nha. Sẽ thuộc vào lịch trình ngày mai của Nên ha, nên là ngày mai Nên sẽ nói chi tiết hơn về Hoàng thành Thăng Long này. Nhưng mà ở đây đang có một số cái điểm khi mình đi một vòng ở đây anh thấy cái số điểm lưu ý ha. Cả nhà có thể chụp hình đẹp bằng cách mặc áo dài, hoặc là có thể thuê những cái bạn chụp hình chuyên nghiệp mà có thể thuê hoa để mà chụp hình ha. Xung quanh đây nên thấy có rất nhiều hàng quán ăn uống cà phê rất là dễ thương. Nhưng mà đi nghĩ nếu mà cả nhà đi qua ăn cơm hoặc là có nhà uống cà phê á thì cả nhà gửi xe đó luôn, nếu cả nhà xài xe máy thì mình nghĩ nó sẽ đỡ tốn tiền cho cả nhà hơn là thành tốn tiền cả nhà đậu xe bị tốn tiền ha. Nên thấy có quán cơm sườn cũng rất là đông với lẩu cá kèo thì Nên thấy cũng hấp dẫn lắm á. Nếu mà ngày mai trưa mai Nên có về kịp thì Nên sẽ ăn và giới thiệu đến cả nhà nha. Con
đường Phan Đình Phùng, một cái tên không quá xa lạ với người dân Hà Nội, nhưng lại mang trong mình một vẻ đẹp đầy thơ mộng, khiến bao tâm hồn phải xao xuyến mỗi khi nhắc đến. Có người gọi con đường này là nàng thơ của thủ đô, không phải ngẫu nhiên, mà bởi vì từng bước chân trên con phố ấy đều như đang bước vào một bản tình ca dịu dàng của thời gian và ký ức. Điểm đặc biệt làm nên vẻ thơ mộng của Phan Đình Phùng chính là hàng cây xà cừ cổ thụ rợp bóng hai bên đường, trải dài như một dải lụa xanh mướt. Vào những buổi sáng sớm hay chiều tà, khi ánh nắng nhẹ nhàng rơi xuống qua kẽ lá, con đường như được nhuộm một màu vàng dịu, vừa cổ điển, vừa lãng mạn. Người ta dễ dàng bắt gặp những chiếc xe đạp chậm chậm lướt qua, hay đôi ba người dạo bước, tất cả đều như đang sống chậm lại giữa nhịp sống hối hả của thủ đô. Không chỉ đẹp bởi thiên nhiên, con đường Phan Đình Phùng còn mang trong mình hơi thở của lịch sử với những công trình kiến trúc Pháp cổ kính như tòa Tổng giám mục Hà Nội với mái ngói đỏ rêu phong, hay những biệt thự Pháp nằm yên bình sau hàng rào sắt uốn lượn. Mỗi bức tường, mỗi ô cửa kính nơi đây đều như đang kể một câu chuyện xưa cũ, khiến lòng người bồi hồi. Hey, cả nhà ơi, sau một thời gian ham vui luôn lạc Đinh đã từ phố Phùng Hưng qua tới Hàng Mã luôn cả nhà. Mà ở đây có một cái quán bún chả rất là đông khách du lịch ha, mình thấy cũng rất là local địa phương. Và ở đây nguyên một cái khu này giống như là nguyên một cái rừng để mà chúng ta trang trí cho Giáng sinh thôi cả nhà, rất là đẹp nha. Đinh nhìn ở đây kiểu tựa giống như là cái quận 5 á cả nhà, khu phố mà gần chợ Bình Tây á, ta sẽ bán những cái đồ giống vậy này, rất là đẹp, cái dễ thương. Chợ nhìn vô đây đã đó cả nhà, nhìn xung quanh rất đẹp luôn. Tiếp theo đây nên xin mời cả nhà ăn bún chả nem cô bảy. Hấp dẫn quá. Em mở từ mấy giờ tới mấy giờ chú? Từ 10 giờ đến 3 giờ. 10 giờ đến 3 chiều á. Trời, hên quá xíu nữa là đóng cửa rồi. Quá đặc sắc luôn. Oh my god. Ông ơi, trở lại cho tụi bạn. Cảm ơn em. Nước gì? Dạ, trà đá đi. Hai trà đá. Dạ. Wow. Rồi, nhìn cái màu đồ ăn là hấp dẫn quá cả nhà ơi. Rồi, chương trình mukbang bắt đầu. Này cả nhà, uống miếng nước canh lấy dòng. Đập vào mắt của Niên ngay từ đầu là về cái màu sắc mùi vị rất là đẹp, bắt mắt. Rồi đồ ăn rất là thơm, giống như những nước mắm ở cái nhà chan lên đó, rồi hòa quyện với thịt đó, nó làm cảm giác rất là thơm nha. Nè cái này nhìn nè, trời quá trời luôn cả nhà ơi. Quá trời thật luôn. Wow, ngon lắm. Cái này còn cái này là đậu hũ ha, đu đủ với cà rốt cô để lên trên cho mình, để mình ăn cho cảm giác nó giòn nữa cả nhà. Pha trộn với cái mềm này cái đâu. Ở đây là cả nhà sẽ thấy chả vàng, cái này đi qua tim cả nhà sẽ thấy nem cô bảy, rồi rất là hấp dẫn ha. Với bên trong là rất là nhiều nhân cả nhà, bên ngoài là cái vỏ giòn tan luôn đó. Và cái đặc sản ở đây không thể thiếu, cả nhà nhìn này cái miếng cua, có thấy miếng cua rõ ràng luôn á cả nhà. Wow, miếng cua không thể thiếu, rau ăn kèm đủ các loại ha, có salad, có ngò, có rau thơm, không thứ, và bún rất là nhiều bún luôn cả nhà. Trời ơi, vậy bún quá trời, bún rất là nhiều luôn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu múc bàn. Ok, bắt đầu nha.
Thì ăn món này á, thì theo cả nhà thích ăn sao thôi nha. Thì nếu mà cả nhà muốn ăn đậm vị nha, bỏ bún vô. Hôm này kiểu ăn ha, bỏ bún cho bỏ rau vô. Mỗi người có một cách ăn riêng của mình ha, không ai phàn nàn cách ăn của người khác. Ok. Ngon lắm cả nhà. Thịt nó rất là tươi và vị với nước với mắm với miếng bún làm cho cảm giác mình ăn rất là giống như là thịt nó thơm nồng lên tới mũi luôn. Cứ nhìn thật sự ở nhà đây là một trong những món ăn mà nên rất là mong chờ trong chuyến đi Hà Nội này, tại vì thực sự đây là một món rất là đặc sắc đặc trưng của Hà Nội luôn đó nha. Thì nếu ở nhà có biết về trước đây thì có tổng thống Mỹ Obama có qua ngồi ăn ha, cũng là cái món này ha. Nếu phở là điệp quốc hồn quốc túy kia của ẩm thực Việt, thì bún chả, đặc biệt khi đi kèm với nem cua bể, lại là một phần không thể thiếu trong tâm hồn ẩm thực của người Hà Nội. Trong vô vàn món ăn ngon đất Bắc, bún chả nem cua bể mang một hương vị rất riêng, dân dã mà tinh tế, quen thuộc nhưng không bao giờ nhàm chán. Nem cua bể nó bên trong nhưng nó đầy ắp dung luôn, mà chúng ta ăn mà khi cắn vào cái nhà thơm mùi của thịt cua luôn. Một suất bún chả đúng điệu Hà Nội thường có 3 phần: bún tươi trắng mịn, chả nướng thơm lừng và bát nước mắm chua ngọt được pha khéo léo, điểm thêm vài lát đu đủ xanh giòn mát. Thật sự cái nhà ăn cái món này không thể thiếu một chút bia nha. Thì tới Hà Nội cả nhà xuống 2 lọ bia, bỏ một chút vào 2 lọ bia Hà Nội. Ở nhà nhớ xem hết cái hành trình đi Hà Nội nha, nên sẽ ăn tất cả những cái món thật sự là đặc sắc nhất của Hà Nội để gửi đến cả nhà luôn. Với cái món này ở cả nhà nhưng không thể nào chơi vào đâu được hết, bún chả quá là ngon nha. Cả nhà tới đây, cả nhà tới Hàng Mã ở đúng cái địa chỉ này của Niên đó, thì cả nhà ăn rất là ngon và giá rất là hợp lý. Thật sự luôn đó nhà, giống đúng như là cô ở trong cái chùa Một Cột bán nước tôi nói á, trời ra đây ăn á, còn cái nước á ở nhà nó no mà nó no căm bụng luôn, mình giá rất là hợp lý luôn, bún mà rất là nhiều á, nhưng mà một phần chỉ có 50.000 thôi, còn ở nhà mua cái nem á thì là 30.000 một phần nữa, tôi thấy giá quá hợp lý, quá rẻ luôn á cả nhà thật sự. Mà quán này bán rất là ngon nha, đi cũng nghe nhiều câu chuyện rất là vui ha. Thì cô bán ở đây gần 60 năm rồi cả nhà, tôi nghĩ chắc từ mấy đời rất là ngon ha. Thì cái nhà tới đây ngay chỗ phố Hàng Rươi với cái phố Hàng Mã ha, thì ở đây ta gọi là phố tại vì nó trong nguyên một khu phố cổ á cả nhà, thì nó có 36 phố phường đó, thì nó chung khu phố cổ với ở đây á là hẻm thì gọi là ngõ đó, còn đường hầu như là ta là phố, mà trong giống như miền Nam mình là đặt tên đường tên đường, ở đây vẫn có tên đường nha, nhưng mà ta phải đặt phố như phố Hàng Rươi, phố Hàng Mã, phố Bùi gì ạ, Phục Hưng rồi gì rất là nhiều nha. Đây là cái sau lưng em là cái địa chỉ ra cả nhà. Long Biên không chỉ là một công trình giao thông, đó là một phần ký ức của Hà Nội, là biểu tượng của lòng kiêu hãnh và sức sống mãnh liệt. Được xây dựng từ đầu thế kỷ 20 bởi người Pháp, cây cầu mang trong mình kiến trúc phương Tây nhưng lại gắn bó sâu sắc với tâm hồn người Việt. Bao lớp người đã đi qua cầu,
Từ những người lính thời chiến, các bà mẹ gánh hàng rong, đến những đôi tình nhân dắt tay nhau dạo bước lúc hoàng hôn. Cả nhà ơi, Linh đang có mặt tại cầu Long Biên á, chính giữa cầu. Thì hiện tại cái cầu này á, rất là nhiều năm tuổi rồi nên người ta đang trùng tu và sửa chữa ha. Nên là cả nhà thấy mỗi lần mà khi mà người dân chạy qua á, là sẽ có những sự rung lắc nhẹ ở cái cầu, và thứ hai cái cầu xây bằng sắt đó cả nhà, nên là nó bị mục rất là nhiều rồi ha. Thì đây cũng là một điểm check in rất là quan trọng mà nên muốn gửi đến cả nhà, đó là cầu Long Biên. Nhưng mà nhìn xa xa này kia cả nhà thấy nguyên một cánh đồng hoa cúc rất là đẹp. Cầu Long Biên không hoàn hảo, không hề mới mẻ, nhưng chính những vết gỉ, vết nứt, chính cái dáng đứng lặng lẽ giữa sóng gió thời gian ấy lại khiến người ta trân trọng. Bởi có lẽ không nơi nào giữa Hà Nội cho ta cảm giác gần gũi và lắng động đến vậy. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.